Sa mạc Sahara che phủ tới 6% đất trên thế giới. Động vật muốn tồn tại trong sa mạc thì phải có ít nhất 2 khả năng. Một là khả năng đi lại, bởi vì đất cát bất cứ lúc nào cũng có thể chôn vùi chúng. Thứ hai là khả năng trữ nước, vì khi mất nước thì bất kỳ sinh vật nào cũng phải chết. Những loài động vật sa mạc phải đối chọi với 2 khó khăn chính, đó là giữ thân nhiệt không quá nóng và giữ đủ nước, độ ẩm. Động vật sa mạc mỗi con đều có một phương pháp tồn tại riêng. Hãy cùng mình khám phá những điều kỳ diệu ở những loài động vật phi thường này nhé. Số 1. Chuột kangaroo. Đầu tiên, chúng ta sẽ gặp gỡ chuột kangaroo, một loài gặm nhấm nhỏ sống ở sa mạc Tây Hoa Kỳ và Mexico. Chúng có 2 chân sau rất phát triển trong khi 2 chân trước khá nhỏ và đầu lớn hơn nhiều so với thân hình. Chiều dài của đuôi lớn hơn cả chiều dài thân và đầu cộng lại. Hai bên miệng chúng có túi má là nơi có thể dùng để dự trữ thức ăn và chúng có khả năng đặc biệt là khả năng chuyển hóa nước từ thức ăn khô. Chuột kangaroo không uống nước trực tiếp, thay vào đó chúng lấy nước từ thức ăn, chủ yếu là hạt khô. Chúng cũng có khả năng tái hấp thu nước từ nước tiểu, giúp chúng tiết kiệm tối đa lượng nước trong cơ thể. Số 2. Thằn lằn quỷ gai. Thằn lằn quỷ gai có điểm độc đáo đó là một lớp gai lớn nhọn trên lưng giúp tự vệ khi cần thiết. Với những chiếc gai sắc nhọn bao phủ khắp cơ thể, thằn lằn quỷ gai hay còn gọi là rồng gai giống như khủng long thời tiền sử, sống tại sa mạc ở Australia khiến mọi kẻ săn mồi phải tránh xa. Những con thằn lằn này có màu sắc ngụy trang của màu nâu sa mạc và màu rám nắng thay đổi từ nhạt sang tối tùy theo thời tiết. Lớp gai trên lưng còn có tác dụng hấp thụ nước. Các ống mao quản trên da thằn lằn quỷ gai giúp thu gom nước từ hơi ẩm trong cát, sau đó đẩy về phía miệng. Thằn lằn quỷ gai chủ yếu ăn kiến và có thể ăn hàng ngàn con kiến mỗi ngày. Khi trời lạnh hơn vào sáng sớm và buổi tối, da của chúng màu sẫm để hấp thụ nhiều bức xạ mặt trời. Nhưng vào thời điểm trưa và chiều, khi trời nóng hơn thì da của chúng có màu sáng để chống lại cái nắng. Số 3. Lạc đà. Lạc đà là một ví dụ tuyệt vời của một động vật có vú thích nghi với cuộc sống sa mạc. Nó giảm thiểu sự mất nước của mình bằng cách sản xuất nước tiểu đậm đặc và phân khô, và có thể mất 40% trọng lượng cơ thể của mình thông qua sự mất nước mà không chết do mất nước. Lạc đà, loài vật thường được gắn làm biểu tượng của Sahara, xuất hiện tại hoang mạc khoảng năm 200 sau công nguyên. So với loài ngựa mà chúng thay thế, lợi thế của lạc đà là chân mềm để cho chúng có thể di chuyển nhanh chóng, dễ dàng qua cát và khả năng để tồn tại trong 17 ngày mà không cần thực phẩm và nước uống. Lạc đà có khả năng sống sót mà không cần uống nước trong nhiều ngày, thậm chí là vài tuần. Bí quyết của chúng nằm ở những bướu trên lưng. Những bướu này không chứa nước mà là mỡ. Khi cần, lạc đà có thể chuyển hóa mỡ thành nước. Thêm vào đó, chúng có khả năng uống một lượng nước lớn trong thời gian ngắn khi tìm thấy nguồn nước, tích trữ nước cho những ngày khô hạn tiếp theo. Số 4. Cáo Fennec. Cáo Fennec là loài cáo sa mạc nhỏ hoạt động về đêm được tìm thấy ở sa mạc Sahara của Bắc Phi. Tính năng đặc biệt nhất là đôi tai của nó lớn bất thường, phục vụ cho việc tản nhiệt. Cáo Fennec là loài nhỏ nhất trong họ chó. Bộ lông, tai và chức năng của thận đã thích nghi với nhiệt độ cao, ít nước, môi trường sa mạc. Ngoài ra, thính giác của nó khá nhạy bén, có thể nghe con mồi di chuyển dưới lòng đất. Nó chủ yếu ăn côn trùng, động vật có vú nhỏ và các loài chim. Những cái tai to cũng giúp chúng phát hiện thấy tiếng động, dù nhỏ nhất trong bầu không khí tĩnh lặng của sa mạc. Với cân nặng ít hơn 1,4 kg, cáo hoang mạc sống trong hố các đụn cát vào ban ngày và săn mồi vào ban đêm. Số 5. Cá sa mạc. Nghe có vẻ như là nghịch lý của tự nhiên, nhưng không, đây thật sự là những sinh vật phi thường đang hàng ngày vượt qua mọi định kiến ban đầu để tồn tại ở nơi mà chẳng ai nghĩ chúng có thể sống được trong môi trường như sa mạc. Chúng như thể những hóa thạch sống vậy, là minh chứng rõ rệt cho sự giao thoa giữa lịch sử sống dưới nước và thích nghi tồn tại qua ngần ấy năm để có thể sống sót trong điều kiện khắc nghiệt và trái ngược hoàn toàn. Gắn liền với những nguồn nước hiếm hoi và nóng bức, khả năng của một vài loài cá sa mạc được nhận định là đã đạt đến những mức độ thích nghi phi thường, vốn là bất khả thi đối với những loại cá khác, đặc biệt là khi xét tới yếu tố nhiệt độ gánh chịu. Giống cá nhỏ Devinhoe sống trong môi trường vô cùng khắc nghiệt. Ánh sáng mặt trời chỉ le lói len lỏi vào hang động trong thời gian ngắn, nguồn thức ăn khan hiếm và nhiệt độ nước dao động từ 32 độ C đến 38 độ C, cao hơn nhiều so với mức chịu đựng của hầu hết các loài cá. Điều này khiến chúng trở thành một trong những loài cá chịu được nhiệt độ cao tương đối hiếm trên thế giới. Dù sao thì tuổi thọ của chúng cũng là một khía cạnh không được tích cực cho lắm. Cá nhỏ Devinhoe chỉ có tuổi đời vỏn vẹn 6 tháng đến 1 năm. Nhìn chung chúng là biểu hiện cho những khả năng phi thường không ai nghĩ tới đóng vai trò chính yếu cho sự tồn tại ở những môi trường hoàn toàn khác biệt và đi ngược với quy luật tự nhiên. Như vậy, qua video này chúng ta đã cùng khám phá những bí ẩn đầy ly kỳ về một số loài động vật được cho là phi thường khi sống sót, sinh tồn được trong môi trường khắc nghiệt như sa mạc. Đừng quên nhấn nút like, chia sẻ, đăng ký kênh ở dưới màn hình để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo nhé.